Okay, let's go. Xin chào các con vợ yêu, lại là anh Đức đây. Chào mừng các con vợ quay trở lại với video mới của anh. Tiếp nối phần trước sau chuyến tham quan Tràng An, thì hôm nay anh sẽ đưa các con vợ tới một địa điểm cũng nổi tiếng không kém ở Ninh Bình, đó chính là hang múa. Nghe tên là hang múa thôi, chứ thứ làm người ta nhớ nhất ở đây lại không phải cái hang, mà là cái cầu thang dài vô tận dẫn lên đỉnh núi. Nhìn từ dưới thì thấy bình thường, nhưng leo được vài chục bậc là bắt đầu nghe tiếng tim mình giao tiếp với cơ thể. Khu hang múa nằm ngay gần Tràng An, nên rất tiện đi luôn trong một ngày, và nơi này nổi tiếng vì có một trong những góc nhìn đẹp nhất Ninh Bình. Chỉ cần leo lên tới đỉnh là các con vợ sẽ thấy toàn bộ khung cảnh núi non, sông nước và đồng ruộng trải dài phía dưới, đẹp kiểu nhìn xong chỉ biết đứng im. Mà tất nhiên, trước khi được ngắm cảnh đẹp thì phải trả giá bằng đôi chân trước đã. Anh hiện tại vẫn còn rất tự tin, vẫn cười nói bình thường, chứ lát nữa leo lên giữa đường có còn cười nổi không thì chưa biết. Hôm nay thời tiết cũng khá đẹp, trời có nắng nhẹ, không quá nóng, rất hợp để đi dạo và leo núi. Xung quanh khách du lịch cũng khá đông, ai cũng hừng hực khí thế leo lên đỉnh. Còn anh thì mới đứng ở dưới thôi, đã bắt đầu nhìn cầu thang bằng ánh mắt đầy suy tư rồi. Nói chung, video hôm nay sẽ là hành trình vừa leo núi, vừa ngắm cảnh, vừa thở dốc nhưng vẫn cố tỏ ra bình tĩnh trước mặt các con vợ. Rồi, giờ thì cùng anh bắt đầu hành trình chinh phục hang múa nha. Mà trước khi bắt đầu leo núi, anh kể sơ cho các con vợ nghe một chút về lịch sử của hang múa nha. Khu hang múa nằm dưới chân núi Múa, thuộc quần thể danh thắng Tràng An, Ninh Bình. Nghe nói ngày xưa, vào thời nhà Trần, nơi này từng là chỗ vua về nghỉ ngơi mỗi khi tới vùng Hoa Lư. Và cái tên hang múa cũng bắt nguồn từ chuyện các cung tần, vũ nữ ngày xưa thường biểu diễn múa hát ở đây để phục vụ vua. Nói cách khác, ngày xưa nơi này là chỗ giải trí cao cấp của hoàng gia, còn bây giờ thì thành nơi để khách du lịch leo cầu thang thở không ra hơi. Ngày xưa chắc vua chúa lên đây ngắm cảnh rất thoải mái, còn anh hôm nay mới đứng nhìn thôi là đã bắt đầu tính toán xem leo xong có cần nghỉ dưỡng thêm vài ngày không. Nhưng mà công nhận, người xưa chọn vị trí rất hay, từ trên đỉnh hang múa có thể nhìn bao quát cả vùng Tam Cốc, Tràng An với núi non, sông nước và đồng ruộng trải dài phía dưới. Kiểu đứng trên đó là thấy rõ vì sao Ninh Bình lại được gọi là một trong những nơi đẹp nhất miền Bắc. Nói chung, hang múa không chỉ đơn giản là chỗ leo núi chụp ảnh, mà còn gắn với lịch sử của vùng cố đô Hoa Lư ngày xưa, vừa có cảnh đẹp, vừa có yếu tố lịch sử, nên càng đi càng thấy thú vị. Địa điểm đầu tiên sau khi qua cổng soát vé là khu hồ sen. Mà nói thật với các con vợ luôn, tụi anh đi đúng vào thời điểm sen chưa nở, nên nhìn tổng thể hơi trống trải một chút. Kiểu trong đầu tưởng tượng ra cảnh sen hồng phủ kín mặt hồ, thơ mộng các kiểu, còn thực tế hôm nay thì hồ vẫn rộng đó nhưng hơi thiếu diễn viên chính. Nhìn xa xa chỉ thấy lá sen lác đác, nhiều chỗ còn trống trơn, nên cảm giác chưa được đã mắt lắm, nhưng bù lại, khu này rất rộng và thoáng. Hồ trải dài giữa những dãy núi đá vôi phía sau, nhìn tổng thể vẫn khá đẹp và dễ chịu. Nhưng thôi, dù chưa có sen thì đi dạo ở đây vẫn khá thư giãn, không khí mát, gió nhẹ, không gian rộng nên cảm giác rất thoải mái. Rồi, giờ thì mời các con vợ thưởng thức vài cảnh quay từ trên cao để thấy sự hoành tráng của khu hồ sen này nhé. Fresh like the morning, mouth wide open like they yawning. Every time they see me, they in G-Shock. Homie, this is too far. Homie, I feel too alive. You can see me like Illuminati. You can see me like Illuminati. But I'm shining so bright, so bright. Don't come and try to shed some of this light, no. Give me a beat and I control it like a maestro. Ladies on a mission, they be trying to get me wiped up. Shawty, wait a minute, can't tell if I like ya. Gotta make sure you know how to shake it like a bartender. Team with me and they all winners. And you know we ballin' all winter, all summer. Jewelry around my neck is lightning, but I'm all thunder. Keep coming with it. Keep coming with it. Keep coming with it. Place your bets on us. Get your money and flip it, yeah. Keep coming with it. Keep coming with it. Keep coming with it. Place
from the lake. They keep saying I'm down to earth, but I'm really out of space. All these women aliens, super foreign, so exotic. Hop in the Mercedes Benz, and I got them crushing like ice pouring the bub. Rời khỏi khu hồ sen, tụi anh bắt đầu đi bộ sâu hơn vào bên trong để tiến về phía đường leo hang múa. Đoạn này phải nói là nhìn thôi đã thấy áp lực nhẹ rồi các con vợ ạ. Đứng từ xa là đã thấy nguyên một dãy bậc thang ngoằn ngoèo bám dọc theo núi đá. Nhìn nhỏ nhỏ vậy thôi chứ leo lên mới biết thế nào là trả giá bằng đôi chân. Nhưng mà công nhận, đường đi vào khu leo núi được làm khá đẹp. Hai bên là cây xanh, hồ nước và những dãy núi đá vôi bao quanh nên cảm giác rất thoáng. Đi bộ đoạn này khá dễ chịu, kiểu chưa mệt hẳn nhưng trong đầu bắt đầu chuẩn bị tinh thần cho thử thách phía trước. Càng đi lại càng thấy khu hang múa được làm rất có không khí, có những lối đá nhỏ, cầu gỗ, tiểu cảnh và nhiều góc nhìn rất đẹp. Kiểu đi vài bước là lại muốn dừng lại ngó nghiêng hoặc rút điện thoại ra quay thêm vài đoạn. Mà điều buồn cười là lúc này ai nhìn cũng còn rất tự tin, mặt ai cũng tươi, bước chân còn nhanh nhẹn, nói cười rôm rả, chứ lát nữa leo được nửa đường chắc chỉ còn nghe tiếng thở thôi. Đứng từ dưới nhìn lên đỉnh núi, anh bắt đầu hiểu vì sao nhiều người gọi đây là bài kiểm tra thể lực trá hình. Nhìn ảnh trên mạng thì thấy đẹp thôi, chứ đâu ai quay cảnh vừa leo vừa tự hỏi mình tới đây làm gì. Nhưng mà phải công nhận, cái cảm giác chuẩn bị chinh phục một nơi cao như vậy cũng khá thú vị. Kiểu vừa hồi hộp vừa háo hức, biết là sẽ mệt nhưng vẫn muốn leo lên xem thử phía trên đẹp tới mức nào mà ai cũng khen. Rồi, trước khi chính thức bước vào màn leo gần 500 bậc thang đầy tình cảm, mời các con vợ tiếp tục thưởng thức vài cảnh quay từ trên cao để thấy toàn cảnh khu hang múa nó hùng vĩ ra sao nha. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back what we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what a lie that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet. Rồi các con vợ ơi quay trở lại với hành trình leo lên đỉnh hang múa. Và hiện tại anh xin thông báo, mới leo được một đoạn thôi mà cơ thể bắt đầu ý kiến ý cò rồi. Lúc đứng dưới nhìn lên thì còn mạnh miệng lắm, kiểu có gần 500 bậc chứ bao nhiêu, nhưng leo được vài chục bậc là bắt đầu im lặng dần. Leo thêm chút nữa là chuyển sang chế độ vừa leo vừa suy nghĩ về cuộc đời. Mà cái hay là cầu thang ở đây nhìn rất đẹp, đá xếp dọc theo sườn núi, uốn lượn lên cao, nhìn từ xa rất hùng vĩ, nhưng càng đẹp bao nhiêu thì leo càng thâm bấy nhiêu. Đúng kiểu nơi này cho mình cảnh đẹp, còn mình trả bằng mồ hôi. Có những đoạn cầu thang khá dốc, hai bên là lan can đá kiểu cổ xưa, nhìn hơi giống những công trình thành cổ ngày xưa, leo tới đâu là gió thổi tới đó, nên dù mệt vẫn thấy dễ chịu hơn. Mà phải công nhận, người xưa chọn vị trí này rất hay, từ dưới lên đã thấy toàn cảnh núi non bao quanh, càng leo cao thì góc nhìn càng mở rộng. Chưa lên tới đỉnh mà đã thấy cảnh đẹp dần dần hiện ra rồi. Điều thú vị là rất nhiều người tới đây nghĩ hang múa nổi tiếng vì cái hang, nhưng thật ra thứ nổi tiếng nhất lại là cái đoạn leo này và cảnh nhìn từ trên cao. Có những đoạn đứng nghỉ, quay xuống nhìn lại mới thấy mình đã leo cao cỡ nào, hồ sen phía dưới nhìn nhỏ hẳn đi, núi đá xung quanh thì trùng điệp. Nói chung, hành trình leo hang múa không chỉ là đi lên một ngọn núi, mà giống kiểu thử xem ý chí mình tới đâu. Leo xong chắc không thành cao thủ võ lâm, nhưng ít nhất cũng thấy chân mình trưởng thành hơn khá nhiều. Leo được tới lưng chừng núi là tụi anh gặp một điểm dừng mà phải nói là đáng công leo thật các con vợ ạ. Đứng từ đây nhìn xuống là thấy ngay dòng sông Ngô Đồng uốn lượn phía dưới, con sông chạy quanh giữa những dãy núi đá vôi, nhìn từ trên cao giống như một dải lụa dài nằm giữa thiên nhiên vậy.
Mà điều ấn tượng nhất chính là những chiếc thuyền chở khách du lịch đang di chuyển phía dưới. Nhìn từ trên này xuống, mấy chiếc thuyền nhỏ xíu, nối đuôi nhau chậm chậm trôi trên sông. Cảnh đó nhìn rất đặc biệt, kiểu vừa yên bình vừa có cảm giác như đang xem một bức tranh sống. Lúc đứng dưới thì thấy thuyền bình thường thôi, nhưng leo lên cao rồi nhìn xuống mới thấy hết cái sự đỉnh của khung cảnh này. Núi đá bao quanh, dòng sông uốn cong, thuyền lặng lẽ đi giữa thiên nhiên nhìn rất thư giãn. Anh đứng đây khá lâu chỉ để nhìn xuống phía dưới, một bên là núi, một bên là trời, gió thổi liên tục, còn phía dưới thì thuyền vẫn chậm rãi trôi. Tự nhiên cảm giác mệt vì leo nãy giờ cũng giảm bớt đôi chút, mà công nhận người nghĩ ra chỗ ngắm cảnh này cũng hay thật. Đúng kiểu leo mệt tới đâu là cho mình một phần thưởng tới đó, để mình có động lực leo tiếp chứ không chắc nhiều người quay đầu từ giữa đường luôn. Và cuối cùng sau một hành trình mà đôi chân anh bắt đầu muốn nộp đơn xin nghỉ việc, tụi anh cũng leo lên tới đỉnh Ngoạ Long. Phải nói thật luôn các con vợ ạ, vừa bước lên tới nơi là cảm giác đầu tiên không phải đẹp quá, mà là may quá, cuối cùng cũng tới. Nhưng mà chỉ cần ngẩng đầu nhìn xung quanh một cái thôi là mọi sự mệt mỏi tự nhiên biến mất một nửa liền. Đỉnh Ngoạ Long là điểm cao nhất và cũng nổi tiếng nhất ở hang múa. Trên đỉnh có tượng rồng đá kéo dài dọc theo sườn núi, nhìn rất đặc biệt. Đứng ở đây có thể nhìn toàn cảnh Tam Cốc, sông Mô Đồng, đồng ruộng và núi đá trải dài khắp phía dưới. Khung cảnh rộng tới mức đứng nhìn một lúc vẫn chưa thấy chán. Mà điều làm anh bất ngờ là trên này rất đông khách nước ngoài. Kiểu leo lên tới nơi là nghe đủ thứ tiếng luôn. Anh nghĩ chắc vì chỗ này leo khá cực nên ai lên được tới đây cũng kiểu rất quyết tâm. Và đúng thật đoạn cuối leo lên đỉnh không hề dễ chút nào. Đá ở đây khá trơn, nhiều chỗ nhọn và lởm chởm, có đoạn bậc thang nhỏ xíu, hai bên thì đông người đứng chụp ảnh, leo lên phải vừa giữ thăng bằng, vừa né người, vừa canh chân. Nói chung là chỉ cần mất tập trung nhẹ thôi là có màn trượt phát nhớ đời ngay. Trên đỉnh thì gió thổi rất mạnh, đứng đó nhìn xuống phía dưới thấy mọi thứ nhỏ hẳn đi. Những chiếc thuyền trên sông Mô Đồng lúc này bé xíu như đồ chơi, đồng ruộng xanh trải dài, núi đá nối tiếp nhau tới tận xa. Khoảnh khắc đó tự nhiên thấy rất đáng, kiểu leo mệt thật, chân đau thật, nhưng đổi lại được cái khung cảnh như này thì cũng đáng công. Nói chung, đỉnh Ngoạ Long đúng là nơi ấn tượng nhất của hang múa, không chỉ vì cảnh đẹp, mà còn vì cái hành trình để lên được tới đây cũng đủ để nhớ rất lâu rồi. Rồi, giờ mời các con vợ tiếp tục ngắm những cảnh quay từ trên cao để thấy đỉnh Ngoạ Long và toàn bộ khu Tam Cốc, hang múa hùng vĩ tới mức nào nha. Và đúng lúc tụi anh đang leo xuống, chân bắt đầu run run vì mệt, thì tự nhiên giữa đường xuất hiện một con dê. Mà không phải kiểu đứng xa xa đâu nha, con dê đứng ngay gần lối đi luôn, bình tĩnh như thể nó mới là chủ của hang múa vậy. Thế là nguyên một đoạn đường tự nhiên náo loạn nhẹ, khách du lịch đang leo cũng dừng lại hết, ai cũng rút điện thoại ra chụp ảnh quay video. Có người còn đứng tạo dáng với dê rất nhiệt tình, trong khi con dê thì mặt lạnh tanh, kiểu quen rồi, ngày nào chả có người chụp. Anh nhìn cảnh đó mà buồn cười thật sự, leo núi mệt gần chết, cuối cùng điểm khiến mọi người hào hứng nhất lại là một con dê đứng giữa đường. Và vậy là hành trình hôm nay của tụi anh cũng gần như trọn vẹn rồi. Sáng sớm xuất phát từ Hà Nội, ngồi ô tô xuống Ninh Bình còn đang ngái ngủ.
Sau đó là nguyên hành trình ngồi thuyền tuyến 3 ở Tràng An gần 3 tiếng đồng hồ, xuyên hang, ngắm núi, ngắm sông, đi hết từ đền Trình tới đền Suối Tiên, rồi Thủy Đình và hành cung Vũ Lâm. Xong xuôi lại kéo nhau đi ăn thịt dê ở quán Chính Thư, mà phải nói thật, đi Ninh Bình sau một ngày dài như vậy, rồi được ngồi ăn thịt dê nóng hổi đúng kiểu cứu rỗi tâm hồn. Ăn no xong chưa kịp nghỉ thì lại tiếp tục qua hang múa leo gần 500 bậc thang, lúc đầu còn mạnh miệng lắm, leo lên giữa đường là bắt đầu nói ít hẳn. Nhưng mà lên tới đỉnh Ngọa Long nhìn cảnh một cái là thấy mọi thứ đều xứng đáng. Nói chung, đây đúng kiểu một ngày đi chơi toàn tập, đi thuyền có, leo núi có, ngắm cảnh có, ăn ngon có, đau chân cũng có luôn. Giờ nghĩ lại thì thấy mệt thật nhưng mà vui, cái kiểu mệt mà đáng, mệt xong về có chuyện để kể, có ảnh để xem lại, có video để khoe với các con vợ. Cảm ơn các con vợ đã theo dõi hết hành trình hôm nay cùng anh nha. Nếu thấy video thú vị thì nhớ ấn theo dõi, ấn thích và để lại bình luận cho anh biết cảm nhận của các con vợ. Tạm biệt và hẹn gặp lại ở những chuyến đi tiếp theo nha.